Chào các bạn. Tuần vừa rồi thì ở khu vực của mình sinh sống vẫn bị hạn chế đi lại do là cái dịch Covid vẫn còn khá là nghiêm trọng. Thế nên là mấy mẹ con ở nhà bày trò chơi với nhau. Hai bé nhà mình rất là cố gắng để nói tiếng Việt với mẹ. Cái đấy là cái gì? Cây. À, đấy là cái cây à? Mình sẽ bày cho các con là một con rối bằng bìa cát tông. Mỗi lần tự làm đồ chơi thế này thì các con rất là thích và hào hứng, thích hơn là mua ở tiệm rất nhiều. Cách làm con rối này thì mình mới học được thôi, do là mình đang tham gia một dự án xã hội dành cho trẻ em. Lúc mà nhìn người ta làm ấy thì thấy đơn giản, mà bây giờ cả ba mẹ con cùng làm thì thấy phức tạp ơi là phức tạp. Nên hôm nay sẽ chỉ làm được nhiêu đây thôi. Tuần tới mình sẽ khoe các bạn sản phẩm cuối cùng nhá. Hai anh em ơi, hôm nay chúng mình làm gì nhở? Làm rồi. Thế đây là phần gì của con rối nhở? Là áo giáp. Wow. Áo giáp. Đúng rồi, áo giáp. Là áo giáp. Áo Giáp. Bây giờ mình sẽ vào bếp nấu 3 món thật ngon từ chèm chẹp với những nguyên liệu mà mình đã bày sẵn ở trên bàn như thế này nhé. Món đầu tiên sẽ là một món rất là đơn giản, đó chính là món chèm chẹp hấp rượu vang trắng. Trong một cái nồi thì mình sẽ đổ vào 1 thìa cà phê tỏi băm, 2 thìa dầu ô liu. Đến khi nào mình ngửi thấy mùi thơm của tỏi rồi ý, thì mình sẽ cho vào 1 cân chèm chẹp đã làm sạch, 2 thìa rượu vang trắng, một chút tiêu. Sau đó thì mình sẽ đậy vung lại và đun. Các con của mình bây giờ nó đang rất là vui đấy. Sau 2 phút thì mình sẽ sắp cái nồi chèm chẹp lên như thế này. Và mình sẽ đun tiếp cho đến khi nào mà tất cả các con chèm chẹp nó mở miệng hết. Như thế này là chín rồi. Mình sẽ đổ ra đĩa. Rắc một chút tiêu lên. Cho một vài miếng chanh vào, vừa là để trang trí, vừa là để ăn cùng với chèm chẹp. Sau đó rắc thêm một chút ngò tây băm nhỏ cho nó đẹp. Vậy là mình đã xong món ăn đầu tiên, cực kỳ đẹp và cực kỳ ngon. Món tiếp theo mình muốn giới thiệu đến các bạn đó chính là món chèm chẹp nướng lò. Bây giờ mình phải chuẩn bị đầy đủ nguyên liệu đã vì có khá nhiều. Đây là hạt thông và nho khô đem ngâm nước 30 phút cho mềm. Hành chua ngọt mình đã chia sẻ ở video tuần trước, các bạn có thể xem lại nha. Mình cần 1 thìa cà phê hành chua ngọt băm nhỏ, 1 thìa ngò tây băm nhỏ luôn, 3 quả cà chua bi thái hạt lựu, 20g ruột bánh mì thái hạt lựu. Và sau đó cho lên chảo nướng cùng với một chút dầu ô liu, đảo đều cho đến khi nó vàng giòn. Ở đây mình có khoảng 100g thịt chèm chẹp. Mình sẽ cắt ra làm 2 hoặc làm 3. Và bây giờ tất cả các nguyên liệu đã sẵn sàng rồi. Mình để hết ở đây để trộn. 1 thìa ngò tây băm nhỏ, 1 thìa hành chua ngọt băm nhỏ, bánh mì nướng giòn, cà chua thái hạt lựu, hạt thông và nho khô đã ngâm mềm, một chút tiêu, khoảng 3 thìa nước dùng chèm chẹp, 1 thìa dầu ô liu và 1 thìa nước cốt chanh. Ngoài ra thì cần có thêm một chút vỏ chanh bào nữa. Trộn đều lên. Mình có thể thêm muối nếu như nếm thấy nhạt nhá. Sau đấy thì mình sẽ xúc cái nhân này vào trong cái vỏ chèm chẹp. Cái vỏ chèm chẹp này mình đã rửa sạch rồi. Sau đó thì mình xếp hết lên một cái khay và rắc đều bột cà mì lên trên. Bột cà mì có tác dụng làm cho chèm chẹp nó sẽ giòn hơn. Sau đấy thì dưới một chút dầu ô liu lên trên bề mặt. Và mình sẽ cho vào lò nướng trong khoảng 9 phút ở nhiệt độ 185 độ C. Bây giờ 9 phút sau thì chèm chẹp đã chín rồi các bạn này. Nó rất là giòn, rất là vàng, rất là đẹp. Bây giờ mình chỉ cần bày ra đĩa là có thể thưởng thức rồi. Vắt một chút chanh vào thì sẽ rất là ngon đấy.
Và cái món thứ ba cùng với chèm chẹp mà mình muốn giới thiệu với các bạn đó là bánh mì bruschetta. Mình sẽ thái bánh mì ra thành những lát mỏng khoảng 1cm. Ở đây mình đang sử dụng bánh mì cũ từ ngày hôm qua đó, ăn vẫn rất là ngon. Xếp bánh mì lên một cái khay và sau đó rắc dầu ô liu và tiêu lên trên. Đặt một cái chảo nóng lên trên bếp và cho bánh mì vào nướng sao cho vàng giòn hai mặt. Có thể thêm dầu ô liu vào mặt bên kia nếu thích. Sau khi mà nó giòn như thế này rồi thì mình nhấc ra. Ở đây mình có cà chua phơi khô rồi ngâm dầu. Mình sẽ lấy ra 10 lát cà chua và thái hơi nhỏ đi một chút, tí xay cho dễ. Bỏ vào xay cà chua cùng với một thìa hành chua ngọt, 2 thìa dầu ô liu, 2 thìa nước dùng chèm chẹp. Và mình xay lên đến khi nào nhuyễn mịn như thế này là được. Còn chèm chẹp thì mình sẽ trộn cùng với chút tiêu và chút dầu ô liu cho bóng đẹp. Sau đấy thì mình sẽ phết hỗn hợp cà chua lên trên bánh mì, cho một con chèm chẹp lên trên và một lá mùi tây lên trên. Như vậy là xong. Và mình sẽ tiếp tục làm như vậy cho đến hết. Một món ăn rất là đơn giản và rất là ngon, làm rất là nhanh, cực kỳ phù hợp cho những bữa tiệc, cho các món khai vị hay là chỉ để ăn chơi. Nếu như các bạn thích video này thì hãy ủng hộ mình bằng cách chia sẻ để nhiều người biết đến kênh Bếp Pani hơn. Và hẹn gặp lại các bạn vào video tuần sau. Xin chào!